Hello mọi người, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Và hôm nay Nhi làm một cái video rất đặc biệt. Trước mấy năm Nhi làm một cái video là 20 facts about me. Thì hôm nay Nhi làm một cái video mới sau khi bao nhiêu năm, gọi là 50 facts about me. Và những câu hỏi hôm trước Nhi đã đăng lên Instagram stories của Nhi và hỏi các bạn là các bạn đang muốn biết gì về cuộc sống của Nhi hay biết gì về bản thân Nhi. Thì hôm nay Nhi sẽ trả lời 50 câu hỏi, cố gắng nhanh nhất có thể để cho mọi người có thể biết thêm về Nhi. Yeah. Alright. Tên thật của Nhi có phải Thảo Nhi Lê không? Tên thật của Nhi là Thảo Nhi, đúng rồi. Nhưng tên trên giấy tờ của Nhi là Jenny Lê. Nhưng cái tên ấy thường thường Nhi không bao giờ Nhi dùng. Toàn là những các bạn của Nhi hồi xưa ở high school ở bên Đức thì mọi người gọi Nhi vẫn là Jenny. Còn những các bạn mà ở university hay là các bạn hay là những các bạn người Việt Nam hay là những người ở Việt Nam hay là bố mẹ thì gọi Nhi là Nhi. Thì Nhi là tên như là kiểu nickname ở nhà người ta gọi, bố mẹ gọi Nhi thế. Nhi năm sinh 1994. Nhi biết 3 ngôn ngữ là tiếng Việt, tiếng Đức và tiếng Anh. Và tiếng Đức là giỏi nhất. Nhi thích nhất là màu hồng, nhưng Nhi không bao giờ mặc màu hồng, Nhi chỉ mặc màu đen trắng thôi. Oh my god, có một con Nhi rất là ghét, Nhi rất là sợ là con rán. Món Nhi thích nhất là bún bò Huế, vẫn là món đấy. Và món nào Nhi không thích nhất thì chắc không có, tại vì Nhi là một người rất là dễ nuôi. Thực ra cái gì Nhi cũng ăn được, ngoài ra những kiểu con bọ ấy, hay là giun hay là nội tạng thì Nhi không ăn được, còn ngoài ra Nhi ăn hết. Có Nhi biết nấu ăn, nhưng nấu ngon hay không ngon là một câu chuyện khác. Tất nhiên là mỗi ngôn ngữ là nó sẽ có cái khó khăn của nó, nhưng nghĩ là không có dễ. Nhưng đôi khi nếu mình có năng khiếu thì chắc là dễ hơn. Nhi cũng không phải là một người quá giỏi về ngôn ngữ, nhưng Nhi cảm thấy nếu mình nói nó hàng ngày và mình tập nói kiểu daily life ấy, thì mình sẽ học được ngôn ngữ dễ hơn là mình học trên lý thuyết. Để mình không dùng nó là mình sẽ không học được, mình sẽ không nhớ được. Nghệ thuật, vẽ. Hometown ở Việt Nam là Hà Nội. Bố mẹ Nhi là người Hà Nội. Thật ra thì tiếng Việt là nói mấy cái basic thì Nhi nói ở nhà với bố mẹ. Xong rồi bắt đầu lúc mà Nhi khoảng 15-16 tuổi, Nhi bắt đầu chat chít ấy, chat trên mạng với các bạn Việt Nam ở toàn thế giới ấy. Thì tự nhiên Nhi bắt đầu Nhi học tiếng Việt Nam, tự Nhi kiểu hỏi mẹ ơi, cái này viết như thế nào? Xong rồi mẹ nói là mẹ giúp giờ Nhi viết á. Nhưng đến ngày hôm nay thì viết dấu Nhi vẫn chưa biết viết. Nhi chỉ viết không có dấu thôi, còn nói thì càng cải thiện. Hồi trước thì bên Đức nó hay có cái kiểu photographer và model làm việc với nhau. Thì nó có một cái platform ở trên đấy. Xong rồi Model Kartei, nó gọi là Model Kartei, thì nó là một cái platform những người mẫu, ai thích là người mẫu lên đấy. Xong rồi có những photographer người ta sẽ kiểu hợp tác với mình, chụp ảnh với mình kiểu for free. Thì người photographer sẽ có ảnh riêng và mình cũng sẽ ảnh riêng cho mình. Xong rồi sau đó Nhi cũng vào mấy cái agency ở bên Đức Nhi đăng ký để Nhi làm model cho mấy cái kiểu commercial. Xong rồi sau đó Nhi cũng chụp ảnh influencer ở ngoài, tự nhiên thích đam mê chụp ảnh. Xong rồi tự nhiên mình vào trong modeling, xong về Việt Nam thì Nhi có nhiều cơ hội chụp ảnh với campaign lớn hơn và lookbook nữa. Một người vui. Alright, thì what I'm insecure about, I think thì ai cũng có những insecurities của bản thân mình. Thì Nhi nghĩ là nếu mình thật sự suy nghĩ về bản thân mình và mình hiểu bản thân mình thì mình sẽ tìm hiểu được và mình biết là những cái insecurities là những cái gì. Của Nhi là Nhi rất là sợ một mình, Nhi rất là sợ cô đơn. Cái là một cái insecurities của Nhi, vì thế luôn luôn Nhi sẽ có rất nhiều bạn bè xung quanh Nhi, bố mẹ, gia đình, bà hay là người yêu. Tại vì Nhi trước là một cái sợ hãi của Nhi là kiểu sợ một mình. Một cái insecurity nữa là sợ mất một người nào đó. Thì Nhi hay kiểu đau khổ với tình yêu. Tại Nhi hay bị bám vào người khác ấy, Nhi kiểu có cái tính bám. Thì đấy là những cái insecurities, vì thế mình phải học love myself, để học yêu bản thân Nhi nhiều hơn.
và không kiểu sợ những cái chuyện đấy nữa. Tại vì nếu mà thật ra người ta thuộc về mình thì người ta sẽ không đi kiểu đấy. Thì những cái insecurities đấy Nhi cũng phải tự Nhi học từ từ. If you would ask me on a date, what would I do? I would say yes if I would be single. But I'm not single though. I don't have a dual citizenship. Nhi không có Nhi không có hai passport. Nhi là passport Đức. Tại vì ở bên Đức người ta không cho hai passport và Nhi phải bỏ quốc tịch Việt Nam lúc Nhi 18 tuổi. How I would define my style. Style của Nhi là casual chic but still kiểu sophisticated, cả tính sexy. Thì nó là kiểu một cái mix như thế. If I would stay or go back to Germany right now thì hiện tại Nhi nghĩ là Nhi sẽ stay ở Việt Nam. Tại vì sự nghiệp của Nhi đang phát triển ở Việt Nam. Còn mai mốt thì quay lại Đức hay không thì cuộc sống sẽ trả lời. Skincare product thì Nhi thích cái toner của Kiehl's, moisturizer của Kiehl's hay là của Silvershoe cũng tốt, hay là của Lancome những cái serum also very nice. Favorite book thì Nhi có mấy book Nhi rất thích. Có một video trước đây Nhi cũng review thì Nhi thích The Secret, xong rồi Think and Grow Rich, hay là Rich Daddy Poor Daddy, đàn ông sao hỏa, đàn bà sao kim. Và cái quyển sách đấy có thể giúp đỡ mình hiểu vì cái giới tính bên kia tốt hơn. When did I start loving myself? I think đến ngày hôm nay Nhi vẫn work on it. Thật ra là cái quá trình mà love myself, yêu bản thân mình là một quá trình rất là dài. So even until now, đến ngày hôm nay chắc chắn là Nhi cũng chưa love myself đủ. Và mình vẫn phải cải thiện và work on it very hard. Acting class của chị Cathy Uyên ở ACT rất là vui và rất tốt. Thì ai cũng có thể đăng ký được ở đấy. Giá của nó là 8 triệu cho 10 buổi, một tuần 2 buổi. Xong mình sẽ đến học đấy khoảng 3-4 tiếng một buổi. Rồi chị Cathy với cả team sẽ chỉ cho mình những cái cơ bản và knowledge kiểu acting. Và những cái skill đó mình học mình có thể dùng cho hàng ngày, cho lúc mình chụp ảnh hay là mình làm YouTube video. Nói chung là những cái skill đó mình có thể dùng cho hàng ngày của mình được. How was growing up in Germany and going to school? Lúc mà Nhi grown up in Germany, Nhi cảm thấy rất là vui. Thì Nhi cũng không có cái so sánh là lúc mà mình nhỏ mình grow up ở Việt Nam như thế nào. Nhưng đối với Nhi grown up ở Đức thì cảm thấy rất là an toàn, rất là vui vẻ, rất là sướng. Nhưng có gì Nhi phải complain về cuộc sống của Nhi. Trường học cũng for free, mọi thứ rất là thoải mái. Và đi học mọi người cũng vui vẻ. Đôi khi lúc nhỏ thì tại vì mình sống ở thành phố nhỏ ấy, thì Nhi là một người châu Á, một trong người châu Á ít nhất. Nhưng mà nhớ là lúc hồi xưa Nhi đi học là Nhi là người châu Á duy nhất trong trường học luôn. Thì đôi khi lúc mình nhỏ thì mình cũng sẽ gặp những cái kiểu stupid comments, hay là kiểu người ta trêu mình là mình người nước ngoài ấy. Nhưng hay là kiểu ô con kia con châu Á nó ăn thịt chó kiểu đấy. Nhưng mình đâu ăn đâu, nhưng kiểu mọi người vẫn kiểu hay trêu ấy. Kiểu sau khi một thời gian thì mình quen với cả cái chuyện đấy thì Nhi cảm thấy mình cũng kệ, không sao hết. Thì nói chung là đi học ở bên Tây cũng cảm rất là vui. Introduce myself in German. Okay. Hallo Leute, mein Name ist Thảo Nhi. Ich bin 25 Jahre alt, wurde in Deutschland geboren, lebe jetzt in Vietnam, bin ein Mode-Influencer und ja, das bin ich. Ok, dịch lại nhá. Nhi nói là hello mọi người, tên của Nhi là Thảo Nhi. Nhi 25 tuổi và Nhi sinh ra lớn lên bên Đức. Hiện tại Nhi là fashion influencer và sống ở Việt Nam. Sống ở Việt Nam thì nó tất nhiên là khác hẳn hoàn toàn với sống ở bên Đức. Bên Đức thì cuộc sống nó cứ chậm, rất là relax, một ngày kiểu không bao giờ qua, kiểu cảm thấy một ngày nó rất là dài. Mình ở nhà nhiều hơn, hay mình đi làm mình ở nhà nhiều hơn là mình đi chơi. Còn ở Việt Nam thì nó như ngược lại luôn, cuộc sống nó rất là năng động, rất là kiểu crazy. Thành phố Hồ Chí Minh là một thành phố rất là lớn, là big city life luôn. Ngày nào cũng như là weekend, ngày nào mình cũng có thể đi chơi được, không có một ngày nào là Sài Gòn kiểu sleep. Nói chung là ở Việt Nam nó khác hoàn toàn đấy, cho người trẻ nó rất là phù hợp.
So đúng rồi, my family is all living in Germany. Yes. Và dù bố mẹ gia đình sống tất cả ở bên Đức nhưng Nhi quyết định về Việt Nam. Tại vì cảm thấy lúc mình còn trẻ mình có thể mình không có ràng buộc cái gì trong cuộc sống. Và mình còn trẻ thì mình cứ đi đâu cũng được. Thì hồi xưa Nhi cũng suy nghĩ là muốn đi Mỹ hay là đi Úc hay là đi về Việt Nam hay châu Á hay gì đó. Thì cuối cùng Nhi lại chọn Việt Nam. Tại sao không? Tại Việt Nam nó là quê hương của bố mẹ mình và cũng là roots của Nhi. Xong Nhi muốn tìm hiểu thêm về Việt Nam thì Nhi về Việt Nam. Xong lúc mà mình sống ở đây thì một thời gian ngắn thì mình cảm thấy nó rất phù hợp với Nhi và với sự nghiệp của Nhi, thì vì thế Nhi chọn về Việt Nam. Do you ever feel inferior about yourself? Inferior đến Việt Nam là kiểu bao giờ mình cảm mình thấp hơn người khác không, hay là kiểu không bằng người khác ấy? Thì Nhi nghĩ là bản thân Nhi thì cái chuyện mà self love hay là kiểu tự tin thì Nhi cũng không đến nỗi như thế. Kiểu Nhi cũng tự tin và cũng yêu bản thân đến mức mà Nhi cũng không nghĩ là Nhi thấp hơn người khác. Nhi nghĩ là con người mình ai cũng có một cái đẹp riêng, một cái giỏi riêng và mình ai cũng là kiểu equal giống nhau hết. Ai cũng có một cái điểm nhấn khác nhau. Thì Nhi cảm thấy Nhi không có một cái gì mà Nhi luôn luôn Nhi phải so sánh với người khác hay là Nhi không bằng ai hết. Nhi nghĩ là với cái điều đó thì I'm pretty good. So what Daphale means? So I think cái này rất là nhiều người hỏi Nhi lúc trước đây. Rồi hồi xưa Nhi làm cái fashion blog của Nhi là daphale.com. Thì Daphale means crystal stone, là như đá pha lê. Thì vì thế nó là crystal stone là một cái đá pha lê, nó sẽ chiếu tất cả những cái đam mê của Nhi, những cái yêu thích của Nhi ra bên ngoài. Thì hồi xưa Nhi đặt cái blog của Nhi là đá pha lê nhưng đọc là đa pha lê, nghe kiểu pháp tây. Và nó có cái lê ở đằng sau thì nó liên quan đến cái tên gia đình của Nhi. Thì vì thế Nhi chọn cái tên đấy. Nó là cái first thing came into my mind, là cái đầu tiên mà Nhi nghĩ đến. Không hiểu tại sao. Vì thế, đa pha lê. Lingerie. Thì why I choose lingerie as the main product line? Thì hồi xưa Nhi đã luôn luôn yêu thích về nội y, không phải là mới bây giờ. Lúc mà Nhi nhỏ mà lần đầu tiên một con gái mình được đi mua quần áo underwear, đúng không? Quần áo lót ấy. Thì Nhi còn nhớ Nhi vào H&M với mẹ là những cái quần áo lót đầu tiên Nhi được mua. Xong rồi Nhi luôn luôn Nhi nhìn thấy cái phần lingerie ấy, bên cạnh underwear ấy, kiểu có gen rất là xinh, rất là đẹp ấy. Và Nhi rất là thích cái đấy, nhưng không hiểu sao Nhi đam mê với nó. Đam mê với cả những cái gen, những cái áo lót dễ thương, bralette rồi kiểu lingerie ấy, từ lúc hồi nhỏ rồi. Tất nhiên lúc mình nhỏ mình không có được mặc, nhưng kiểu lớn lên Nhi luôn luôn Nhi hay kiểu tự đi mua và mặc cho bản thân mình thôi ấy. Dù như không có bạn trai là không có ai hết ấy. Để Nhi cảm thấy lingerie là một cái đam mê của Nhi mà Nhi thấy nó rất là đẹp. Rất thích luôn. Nó thật sự là nghệ thuật đối với Nhi. Ok, thế nào mà có thể vượt qua một cái chia tay được và em còn thương người đấy quá. Thứ một, Nhi muốn nói với em là em có thương bản thân em không? Mình có kiểu thương bản thân mình đủ không? Tại sao mình phải thương người khác đến mức mà mình đau khổ như vậy? Thì đấy một câu hỏi Nhi hỏi cho em thôi. Tại vì tất nhiên lúc ban đầu mà Nhi với bạn trai cũ của Nhi bỏ nhau thì tất nhiên Nhi cũng có một thời gian Nhi rất đau khổ. Có thể là phải 1-2 tháng hay là mấy tuần đấy Nhi cũng rất đau khổ. Nó Nhi rất là... Tại vì mình cũng kiểu bỏ rất là nhiều tình cảm trong cái mối quan hệ đó và những cái cố gắng của mình. Nhưng mình phải suy nghĩ rất là kỹ và cũng tích cực. Tại sao một quan hệ nó lại broke up, đúng không? Nó broke. Thì tại vì tất cả mọi thứ nó hỏng, hay là người ta bỏ mình hay là mình bỏ người ta, nó phải có một cái lý do. Và cái lý do đấy mình phải suy nghĩ là cái lý do nó đến từ đâu và mình có những cái điểm gì mà không tốt mà tại sao cái mối quan hệ nó hỏng. Và sau khi mình thật sự Nhi kiểu suy nghĩ về bản thân Nhi và Nhi mới biết là Nhi có rất là nhiều cái điểm mà không tốt và cũng điểm xấu và làm cho cái mối quan hệ nó bị hỏng ấy. Và Nhi suy nghĩ về nó rất nhiều để Nhi có thể cải thiện. Để Nhi muốn là những cái vấn đề đấy nó không có bao giờ xảy ra nữa. Những cái tính cách xấu nó không có bao giờ nó repeat lại mà trong cái mối quan hệ ở tương lai của Nhi. Thì lúc mà mình suy nghĩ bản thân mình cũng nghĩ là ôi trời ơi, tại sao mình như vậy? Lúc mình nghĩ về người đối diện đấy mình cũng nghĩ là ôi trời ơi, tại sao mình lại yêu người đấy? Thật ra là nó có lý do tại sao mình chia tay nhau, luôn luôn có một lý do. Vì thế mình cũng đừng có buồn quá. Mình chắc chắn là mình sẽ có một thời gian mình buồn. Bạn em cứ khóc đi, em cứ khóc, em cứ buồn đi, buồn tan nát.
Nhưng sau khi một thời gian mọi thứ sẽ qua, mình sẽ không phải mãi mãi mình đau khổ. Mình sẽ phải tìm những cái niềm vui trong hàng ngày. Mình đi gặp bạn bè, đi gặp gia đình, mình đi chơi, mình sẽ vui hơn. Và mình cũng đừng quên là suy nghĩ về cái câu chuyện này sâu sắc một tí, để lần sau mình có một mối quan hệ khác, mình sẽ làm nó tốt hơn và mình sẽ tìm một người phù hợp với mình hơn. Tại vì cuộc sống nó như vậy, mình càng trưởng thành và mình sẽ học hỏi nhiều, mình cũng sẽ thay đổi. Và càng ngày mình sẽ càng tìm thấy người tốt hơn nữa. Tại mình cũng thành một người tốt hơn. Vì thế em đừng buồn nhé. Chắc cũng phải 3 tháng. Kiểu đấy. Thật ra thì tùy. Chắc là Nhi, đối với Nhi là Nhi cũng may mắn. Tại vì sau khi khoảng 3 tháng thì Nhi cũng tìm một người yêu mới. Thì nó dễ hơn, mình quên người kia dễ hơn. Nhưng cái đấy thì tùy ai cũng khác nhau. Làm thế nào để Nhi có cái quan điểm sống như thế nào để sao Nhi lạc quan và vui, đúng không? Thì rất là dễ. Tất cả đến từ suy nghĩ của mình. Nhi có suy nghĩ rất là thoải mái, suy nghĩ rất là vui vẻ và rất là tích cực về mọi thứ. Đôi khi nó có một cái vấn đề gì đó, ok, mình sẽ lúc đấy maybe mình suy nghĩ mình sẽ kiểu angry hay là giận hay tức gì đấy. Nhưng sau đó mình phải bình tĩnh lại và nhìn cái tốt trong cái vấn đề đấy, xong rồi giải quyết thôi. Và vì thế Nhi cảm thấy nếu mình sống kiểu thoải mái và mình easy going như thế thì nó nhẹ người hơn. Và nếu mà mình kiểu quá căng thẳng với tất cả mọi thứ ấy thì cuộc sống sẽ căng thẳng lắm. Vì thế mọi người cứ sống vui vui, tích cực lên rồi cũng thoải mái. Đừng có nặng nề với tất cả vấn đề quá. Biggest challenge in becoming an influencer, I think tất nhiên làm influencer rất là khó. Tại vì mình sẽ luôn luôn cũng sẽ không mất tự tin. Tại vì mình cũng nghĩ là ôi, ban đầu những kiểu khóc rất nhiều, kiểu ôi sao mình làm cái gì sai vậy, sao hình ảnh của mình cũng cố gắng mà sao mình lại lên follower chậm thế, sao người ta lại không thương yêu mình bị sao vậy. Lúc ban đầu mình sẽ có cái insecurities của bản thân mình, nhưng mình không bao giờ được quên mình có insecurities đó, mình không được bao giờ quên là mình vẫn luôn luôn phải chính mình và phải authentic. Tại vì sẽ có những người follower, sẽ có những người ngoài kia người ta sẽ thích mình và yêu mình và ủng hộ mình vì cái tính cách riêng của mình ấy, mình có một cái gì mà kiểu special ấy. Thì vì thế Nhi cảm thấy là quan trọng là mình làm influencer là mình luôn luôn phải là chính mình. Và Nhi nghĩ cái đấy cũng không phải là dễ. Tại vì mình cũng có nhiều cái nó ảnh hưởng đến mình lắm. Major của Nhi lúc đi đại học là International Fashion Retail. Nó là vì kinh doanh thời trang, tất cả mọi thứ về textile. Thì Nhi học tất cả mọi thứ từ sản xuất vải đến chỉ, đến mọi thứ technique, đến kinh doanh và thời trang, kinh tế về thời trang in general. Vì thế Nhi bây giờ làm cái đấy luôn mọi người ạ. Rung động. Nhưng mà lần đầu tiên Nhi rung động và Nhi fall in love. Nhi lúc đấy chắc là Nhi cũng phải là 16 tuổi. Lúc là Nhi có một người Nhi kiểu rất thích. Yeah, first love. Nguyên tắc trong tình yêu, Nhi nghĩ là nguyên tắc trong tình yêu thì Nhi không phải có quá nhiều nguyên tắc trong tình yêu. Tại vì tình yêu nó cũng có một cái nó rất là tự nhiên. Đôi khi mình đọc mấy cái lý thuyết này kia thì yeah, make sense, tất cả fine, mình cũng hiểu nó. Nhưng trong cuộc sống đôi khi nó không như trong quyển sách, trông như giấc mơ của mình, trông như cổ tích. Thế đối với Nhi quan trọng trong tình yêu 3 điều. Nhi nghĩ là tôn trọng nhau, thương yêu nhau, tin tưởng nhau là trust. Kiểu respect, love and trust. Tại vì nếu mà không có tôn trọng nhau thì mối quan hệ nó chắc chắn là tan nát rồi. Được phụ nữ phải tôn trọng người đàn ông phải tôn trọng phụ nữ. Xong rồi đến tình yêu, tất nhiên mình phải yêu nhau, phải thương nhau. Và tại sao love? Tại lúc mình yêu thương một người nào đó thì tự động mình sẽ kiểu dành cho người ta tất cả những attention, những cái tình cảm, những cái gì đó đến người ta. Tại lúc mình yêu ấy thì mình sẽ cho cái người đối diện mình tất cả mọi thứ tốt trên thế giới. Còn xong rồi cái thứ ba là tin tưởng, là trust. Tại vì nếu không có trust thì mình sẽ luôn luôn bị có cái suy nghĩ tiêu cực trong đầu và mình cái kiểu ôi, anh ấy đang làm gì vậy? Xong rồi tất cả từ những cái suy nghĩ đấy nó sẽ đẻ ra những cái vấn đề ấy. Thì thế nó gọi là trust, rất quan trọng. Và nếu mình không trust người ta rồi ấy, đừng yêu. Một món skincare, moisturizer, món makeup,
concealer. Purpose of my life, ok. Cái này là một câu hỏi rất là khó. Như nghĩ là rất là khó tìm cho cuộc sống mình một cái purpose. Đôi khi dù bây giờ như nghĩ là maybe cái này là purpose của Nhi, nhưng đôi khi nó không phải purpose thì sao. Nhưng như nghĩ là hiện tại là Nhi có một cái purpose, là Nhi có cái đam mê của Nhi, là cái công việc của Nhi, là những cái gì mà Nhi làm ra, như từ những cái như làm influencer hay là Nhi làm thương hiệu Dafale Studios, thì những cái đấy Nhi làm không phải là mỗi vì kiếm tiền. Nhi làm cái này thật sự là vì đam mê của Nhi, nó làm Nhi vui, làm Nhi happy, làm Nhi có ý nghĩa trong cuộc sống, và Nhi có thể chia sẻ mọi người một cảm hứng, một cái lifestyle sống như thế nào là vui, mặc cái gì là nice. Đó là một cái cách sống Nhi muốn kiểu, không phải Nhi muốn kiểu inspire mọi người ấy. Là nghĩ là cái cách sống của Nhi, và Nhi cảm thấy như là kiểu với Dafale Studios có thể inspire mọi người và cho mọi người cảm hứng về kiểu phụ nữ tự tin. Thì cái đấy là đối với Nhi là một cái purpose, là Nhi có một cái sức mạnh vì inspiration đối với tất cả mọi người. Thì cái đấy Nhi cảm thấy là cái purpose của Nhi, và Nhi cảm thấy Nhi vui vẻ với đấy. Tại vì Nhi có thể giúp đỡ mọi người được, để tìm được đam mê riêng của mình, hay là có thể tự tin hơn là một người phụ nữ, hay là yêu thời trang hơn. Thì cái đấy là Nhi cảm thấy nó làm Nhi vui, lúc mà Nhi có thể inspire và giúp đỡ các bạn. Thank you. Nhi muốn làm diễn viên không? Thì cái chuyện đấy Nhi cũng suy nghĩ rất là lâu rồi. Nhi cảm thấy Nhi rất là cũng thế. Thật ra thế rất là thú vị làm acting. Nhưng tất nhiên là cũng phải xem là cái nghề nghiệp có duyên với mình không. Thì Nhi sẽ cố gắng. Nhi cũng đi học mấy cái basic class rồi. Nhi rất thích xem phim, và bây giờ Nhi sẽ cố gắng đi thêm mấy cái casting để xem là mình có cơ hội và có duyên với cái nghề này không, và có ai nhận mình làm phim không. Hôm qua Nhi đếm là 28 nước Nhi đã từng đi ở trên thế giới này, và nước nào mà Nhi cảm thấy thú vị nhất Nhi cũng biết. Nhi cảm thấy rất là khó, tại vì Nhi cảm thấy mỗi một nước nó có một cái thú vị riêng của nó, một cái culture riêng, một cái văn hóa riêng, tất cả mọi thứ nó khác hẳn, nó không có so sánh được ấy. Đúng là một cái nước Nhi đi, một thành phố Nhi đi có một cảm xúc rất là khác nhau, những cái experience rất là tuyệt vời, và không có so sánh với nhau được. Nhưng cảm thấy tất nhiên là chắc là một cái nơi thú vị nhất là có thể là Hồ Chí Minh và Việt Nam, là vì thế lý do tại sao Nhi dọn về Việt Nam Nhi sống. Nhi không bao giờ Nhi làm một cái gì mà Nhi hối hận, tại vì Nhi luôn luôn làm hết mình, yêu hết mình, cái gì cũng hết mình, và mình cố gắng. Vì thế sao mình phải hối hận, tại mình đã cố gắng rồi mà. Như thế Nhi phải thử hết. Đừng bao giờ mình mang mốt mình lớn lên mình lại nói if I would be young, sao mình không làm cái này kia. Không mọi người ơi, mọi người phải làm. Thích làm gì làm đi, đừng có hối hận. Tình yêu của Nhi hiện tại. Hello anh Long Huy. Rồi, tình yêu hiện tại của Nhi thì Nhi cảm thấy trưởng thành hơn, nó more mature, nó vững hơn, nó tinh tế hơn, nó sâu sắc một kiểu khác, nó kiểu như vậy. Và Nhi cảm thấy anh Long cho Nhi một cái cảm giác rất là an toàn, rất là tình cảm, và Nhi nghĩ là cái đấy là một cảm giác mà mình rất cần thiết để nếu mình muốn có một mối quan hệ healthy. Một người influencer, mọi người cứ làm đi, thích thì làm thôi. Thì lúc ban đầu Nhi làm influencer, Nhi cũng không có mục tiêu là Nhi làm influencer đâu. Hồi xưa từ influencer còn chưa có, thì mình cứ bắt đầu mình thích chụp ảnh, mình phải đam mê với một cái gì đó. Mọi người đam mê với nấu ăn đi, hay đam mê với thể thao, hay là với fashion, hay vì gì đó, thì mọi người tìm một cái lĩnh vực nào đó mọi người đam mê, mọi người thích, xong mọi người đánh vào nó là kiểu chụp ảnh hay là làm mấy cái video vì nó. Nhưng Nhi là kiểu thích thời trang đúng không, thì Nhi sẽ kiểu quay chụp ảnh những cái outfit ideas rồi mình share cái đấy trên mạng xã hội. Xong hồi xưa là mình Nhi share đến chưa Instagram, Nhi share trên một cái website này lookbook.nu thì nó chia sẻ về thời trang. Xong rồi sau đó Nhi làm một cái blog, xong rồi sau đó Nhi làm Instagram, xong rồi mình làm tất cả cái đấy vì niềm vui về đam mê của mình thôi, nó không có một cái mục tiêu gì hết, làm cho vui thôi. Xong rồi tự nhiên mình từ influencer marketing nó phát triển nó lên, xong rồi có mấy thương hiệu người ta nhắn tin Nhi tặng quà, xong rồi tự nhiên tặng quà mình nhận quà thì mình chụp ảnh, may quá mình không phải mua đồ nữa. Xong rồi sau đó thì mình được brands, những cái thương hiệu người ta hỏi mình hợp tác, trả tiền luôn, làm kiểu quảng cáo cho người ta, professional luôn, ra content, làm content creation cho người ta. Thì tự nhiên cái nghề influencer nó mới thành nghề. Xong rồi Nhi với kiểu bây giờ vẫn làm nghề nó,
Nó ban đầu nó bắt đầu từ đam mê thôi. Mọi người cứ thế. Oh my god, 24 tiếng. If I would exist only for 24 hours, what would I do? I would do everything which is possible. So 24 tiếng mình không có thể travel cả thế giới được. Of course not. Thì Nhi sẽ stick ở Sài Gòn hay là xung quanh Sài Gòn. Thì Nhi làm tất cả mọi thứ, ăn tất cả những cái món gì mà Nhi muốn ăn, tất cả những cái nationality food, food Việt Nam, Chinese, Korean, Japanese, Italy, tất cả những món gì mình có Nhi phải ăn hết. Xong rồi Nhi phải đi xe máy quanh Sài Gòn, đi tất cả những cái corner, lên những cái skyline, đi ra những cái vùng gần biển gì đấy như Mũi Né hay là Hồ Tràm gần đây. Mình đi đến chỗ biển mình cảm nhận được biển như thế nào, vào rừng một tí, đi lên kiểu highway, xong rồi mình cứ cảm giác một cuộc sống như là kiểu nó gọi là gì, road trip, mình đi phượt một tí, xong rồi mình có thể mình có đi một người bạn nào đó, mình không cô đơn, mong là có một người bạn nào đó hay một người yêu mình đi cùng, mình sẽ hôn một lần, mình có cảm giác là hôn như thế nào, hay là mình cảm giác mình ôm một người, mình ôm như thế nào. Nói chung là sẽ trải nghiệm tất cả những cái đấy, hay là có thể nhiều hơn nữa, xong rồi đi chơi, đi party, làm tất cả những cái đấy, hay mình đi nhảy, cảm giác nhảy, nghe nhạc, là kiểu tất cả những gì mà mình thường gọi là enjoy cuộc sống. Thì Nhi sẽ làm tất cả những cái điều đó trong 24 tiếng. Trong nhà Nhi thật ra không có nhiều đồ gì hết. Nhi nghĩ là nếu mà nhà Nhi cháy, Nhi sẽ cầm cái túi của Nhi, cái túi và túi Chanel với túi Dior của Nhi và cái laptop của Nhi, không Nhi sẽ chạy. Và cái câu chuyện này buồn cười lắm. Năm trước Nhi còn ở chung cư cùng Levi. Sau hôm nay có bạn của Nhi, bạn thân của Nhi mới nước về là Vân. Xong rồi Vân đang ở nhà Nhi đợi Nhi đi làm. Xong rồi nó gọi Nhi ơi chết rồi, thấy kiểu có fire alarm, nó đang kiểu báo là đang cháy nhà, sao ta làm gì bây giờ? Xong Nhi kiểu ok, bình tĩnh, mày bây giờ mày lấy cái túi, xong mày nhét cho tao cái túi Dior vào đấy và cái laptop của mày chạy nhá. Xong rồi nó nhét lấy cái túi quần áo bẩn của Nhi, nó nhét cái laptop và nhét cái túi Dior của Nhi rồi chạy ra ngoài. Nhưng nó không phải cháy thật, nó chỉ là cháy test thôi. Nhưng mọi người nhìn đâu, tại Nhi đâu có gì ở nhà, tiền Nhi không để ở nhà, Nhi chả có gì ở nhà này cả. Mấy cái đồ linh tinh này kiểu make up thì mình sẽ mua lại được mà. Ban đầu sẽ tự chọn một mình giải tỏa, tại vì phải cần thời gian để suy nghĩ bản thân mình, clear mind, cho đầu óc mình thoáng ra. Xong rồi sau đó Nhi cần chắc chắn là một người nào đó như bà Nhi hay là những bạn thân của Nhi để Nhi có thể chia sẻ được và xem được góc nhìn của người khác, xem là cái cách suy nghĩ của mình là đúng chưa, kiểu đấy. Nhưng mà Nhi say xỉ nhất là Nhi chỉ muốn nhảy, muốn vui, muốn cười, muốn ôm và hôn người khác thôi. Nhi rất tình cảm, lúc mà Nhi như một người tình cảm muốn dĩ ra, nhưng mà Nhi say chắc như người tình cảm hơn nữa. Kiểu không phải vui thôi. Tuổi ấy à, when is the right time to marry? Wow. Nhi nghĩ là nó không có một cái tuổi cụ thể lúc nào là right time. There's no right timing, right? Cuộc sống nó rất là unexpected. Nhi nghĩ là nếu mình cảm thấy mình ready thì mình cưới. Có thể là 20 tuổi, có thể 24 tuổi, có thể là 28 tuổi, có thể 30, có thể 35 tuổi, tùy mọi người. Mình nghĩ là trong thời buổi bây giờ nó không quan trọng là mình cưới lúc tuổi nào, mà là mình cưới lúc nào mình cảm thấy mình phù hợp nhất và mình ready. Đừng để cho người ngoài hay là gia đình hay là ai đưa cho mình áp lực hết, tại vì cuộc sống của mình cảm thấy mình thích muốn cưới thì mình cưới. Nhưng tuy nhiên thì Nhi thấy là tất nhiên là mình không nên cưới quá sớm, tại vì cuộc sống rất đẹp mà. Mình làm single, mình có người yêu nó khác với có chồng. Mình cứ enjoy cuộc sống đi, mình experience, mình trải nghiệm cuộc sống, mình enjoy, mình còn độc thân, xong rồi mình trưởng thành đi đã. Tại lúc mình trưởng thành thật sự ấy, thì cái suy nghĩ mình cũng sẽ vững hơn và mình lấy chồng ấy nó sẽ tốt hơn. Nghĩ là bây giờ nếu nghĩ lại lúc mình 20 tuổi như mình có nít lấy chồng gì kiểu đấy, bây giờ như mình cảm thấy như mình chưa trưởng thành đủ ấy. Thì nói chung là tùy mọi người thôi. Chị Nhi thử gọi điện cho bạn trai và vay 50 triệu có được không? Oh my god, what a challenge. Ok, ví dụ gọi cho anh Long Huy đúng không? Tôi hỏi anh Long Huy có cho Nhi mượn 50 triệu thôi đúng không? Long em bé. Chị đây không cầm máy. Alo. Anh Long Ơi. Em bé ơi. Sao? Anh đang ở đâu vậy? Đang đi ăn xong rồi chạy về chợ bộ này. Đi ăn với ai vậy?
chú Di và chú Di gái. À, gì nhỉ, em định hỏi anh cái, em cần anh giúp đỡ em. Anh có cho em mượn được một tí tiền được không? Tiền gì? Cho em mượn 50 triệu của anh được không? Bây giờ Thì tí nữa cũng được hay ngày mai cũng được không? ngày mai làm gì? Anh cho em mượn à? Thì sao? Ok, em hỏi thế thôi ạ. Ủa tại sao? Em đang làm challenge, có follow hỏi là bây giờ gọi cho anh Long Uy hỏi là có mượn 50 triệu được không, thì anh Long Uy nói gì? Vâng anh nghe chứ anh Long cho Nhi mượn 50 triệu. Ok anh, tí nữa gặp nhau. Ok, bao giờ? Ngày mai. Ok. Xong, ok. Rồi, cảm ơn mọi người rất nhiều. Hôm nay mọi người đã qua channel của Nhi để xem 50 facts about Nhi, để mọi người quan tâm đến Nhi và cuộc sống của Nhi, rất là cảm động luôn. Mong là mọi người thích cái video này. Và nếu mọi người thích, mọi người đừng quên like và subscribe. Và đừng quên follow Nhi trên Instagram để có thể update được những ảnh thời trang hàng ngày. Bye bye mọi người.